sử dụng cái sự trợ giúp trong cái lớp của mình đó, thì các bạn sẽ chọn là ám ảnh cưỡng bách, và đa phần mọi người chọn là ám ảnh cưỡng bách. Hoang tưởng sợi dơ, nếu các bạn mà chẩn đoán cái này đó thì người này người ta không còn phê phán được các bạn, tức là người ta mất cái khả năng phê phán cái diện dơ của mình, là nó quá đáng, là bệnh lý. Cái chị này chỉ nói cái sợi dơ, tôi thấy sợi dơ nó quá đáng, mà chị nghĩ rằng chỉ có vấn đề về tâm lý. Còn hoang tưởng này người ta không bao giờ ta nghĩ là có vấn đề về tâm lý tâm thần. Do đó các bạn sẽ thấy là nếu mình chẩn đoán sai nó là hoang tưởng, mình sẽ sử dụng thuốc sai, còn ám ảnh cưỡng bách mình sẽ sử dụng thuốc khác. Thì chị này rõ ràng nó chỉ bị cái chứng ám ảnh và cưỡng bách. Ám ảnh là đa phần là sợi dơ, cưỡng bách là cái hành động để đối phó, là tắm gội nhiều lần, lau chùi rửa tay nhiều lần. Như vậy đây là rối loạn ám ảnh cưỡng bách. Ám ảnh cưỡng bách là không mong muốn, mất nhiều thời gian, rõ ràng chị này rất là nhiều thời gian để nỗ lực đối phó lại. Thì các bạn đọc thêm cái định nghĩa ám ảnh, cái này nổi trội. Mấy bạn gặp một lần hay là mấy bạn nghe người ta ai bị gì chắc chắn ám ảnh cưỡng bách, nhưng mà trên thực tế có thể nhẹ, chẳng hạn như bạn nào một kỹ lưỡng chút xíu đó, rồi nhanh tắt ám ảnh cưỡng bách. Kỹ lưỡng chút xíu, sợ dơ mình phải xách dùng tay thường xuyên, rồi mình phải kiểm tra về khóa cửa thường xuyên, nhân dân. Tất cả mình phải kiểm tra cặp vở trước khi ra khỏi nhà, mình phải kiểm 2-3 lần như vậy. Đó là ám ảnh cưỡng bách đó, và nhanh tắt ám ảnh cưỡng bách. Các bạn chuyển qua cái chị D. Chị D này đó là người ta gọi đương sự, với là đương sự. Đương sự tức là cái này không phải bệnh nhân, mà là người ta được đưa vô cái trung tâm pháp y tâm thần, người ta được giám định để có bệnh gì. Cái người đó không phải bệnh nhân mà là đương sự. Thì đương sự D sinh năm 1976. Sao cái này là bao nhiêu, 40 30 40 44 tuổi, ví dụ vậy. Sau khi bị đánh, tức là cái này khi đó anh làm giám định đó là 2016. Sau khi bị đánh thì chị này chỉ bán nước mía ngoài đường đó, xe nước mía, cọc ổ mía đó. Thì chỉ bị cái cái chị kia là hầu như là, hình như mình nhớ không nhầm đó là người bà con thôi, có xung đột cái vụ gì mà không rõ. Nhưng mà chị kia chỉ ghé vô cái chị lấy nón bảo hiểm, chỉ đập chị này tới tấp, đập xong đánh bằng nón bảo hiểm đó. Thì chị này có biểu hiện là hoảng hốt, ngủ rồi giật mình la hét, run rẩy tay chân lên cơn vậy đó. Lúc nhận biết người thân lúc không, và đau nhức, đau đầu rất là nhiều. Thì đương sự này nằm ở bệnh viện Sa Đéc. Sau đó bệnh viện Sa Đéc mình thấy là chụp CT cũng không có gì, nhưng mà bệnh nhân cứ than vậy đó. Bệnh viện Sa Đéc rất là sợ, không biết là bệnh gì có nặng hay không, chuyển lên bệnh viện Chợ Rẫy. Thì ở bệnh viện Chợ Rẫy người ta điều trị, người ta thấy cũng ổn, người ta chuyển qua chấn thương chỉnh hình để giống như để phục hồi chức năng vậy đó. Thì trong vòng ở bệnh viện Chợ Rẫy qua chấn thương chỉnh hình đó, người ta chụp CT là phải 8 lần chụp CT, tại vì mỗi lần chỉ than đau đầu nhiều quá, là chỉ được chụp CT scan sọ não. Thì hầu như 8 lần là không có gì đặc biệt, không có chấn thương, không xuất huyết, tụ máu gì không nào. Và chị này ra viện với chẩn đoán là chấn thương đầu và điều trị nội. Thì sau khi mà điều trị